Quý vị khán giả đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay để cùng cập nhật các tin tức quốc tế đáng chú ý. Ngày 24 tháng 2, một năm trước, Tổng thống Nga Vladimir Putin phát lệnh mở chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Các bên lo ngại rằng Ukraine sẽ khó đứng vững trước Nga, quốc gia sở hữu một quân đội hùng hậu và hơn về mọi mặt. Tuy nhiên, sau hơn 12 tháng giao tranh, lực lượng Ukraine vẫn đứng vững với sự trợ giúp đắc lực của dàn vũ khí tân tiến đến từ phương Tây. Phần đầu chương trình sẽ điểm 3 loại khí tài đã làm thay đổi hoàn toàn cục diện cuộc chiến ở Ukraine. Trước nỗ lực viện trợ vũ khí không ngừng nghỉ của phương Tây cho Ukraine, cựu Tổng thống Nga Medvedev cảnh báo việc tiếp tục một động thái như vậy sẽ dẫn đến thảm họa hạt nhân toàn cầu. Ở một diễn biến khác, lính Nga nói đang bị dồn vào các cuộc tàn sát khi không được hỗ trợ lúc tham chiến. Cùng lúc, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky bất ngờ sa thải chỉ huy hàng đầu, song không nêu lý do. Nhân kỷ niệm 9 năm Nga sáp nhập Crimea, nhà lãnh đạo Zelensky của Ukraine tuyên bố chúng tôi sẽ đưa bán đảo về với đất mẹ. Đức phủ nhận thông tin NATO thúc đẩy nối lại đàm phán với Nga. Hàng nghìn người Pháp biểu tình chống NATO. Các tin tức quốc tế nổi bật khác, Đảng Cộng hòa yêu cầu đảng viên ủng hộ ứng cử viên Tổng thống 2024, cựu Tổng thống Donald Trump từ chối. Triều Tiên họp đảng tìm cách giải quyết khủng hoảng an ninh lương thực. Đến Nga, tham gia lễ hội hóa tro Maslenitsa, kết thúc mùa đông ở xứ sở Bạch Dương. Trung Quốc chứng kiến tỷ lệ sinh của quần thể gấu trúc khổng lồ ở Thiểm Tây đạt đỉnh trong năm 2022. Tay vợt Djokovic phá kỷ lục giữ ngôi vị số 1 của huyền thoại Slavin Grab. Mỗi ngày một câu chuyện, một hình ảnh thú vị. Hôm nay hãy cùng làm quen một cụ bà ở Ai Cập để cùng lắng nghe con đường học chữ của bà dù đã qua tuổi 80. Đừng rời mắt khỏi màn hình, nội dung chi tiết sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị trở lại với chương trình Thế giới hôm nay ngày 27 tháng 2. Trước tiên sẽ là những diễn biến cập nhật về tình hình giao tranh ở chảo lửa Đông Âu. Thưa quý vị, ngay trong ngày đầu tiên quân đội Nga nổ súng trên lãnh thổ Ukraine, giới quan sát cho rằng Nga sẽ nhanh chóng giành chiến thắng. Tuy nhiên, sau một năm, cuộc chiến vẫn tiếp diễn khi người dân Ukraine luôn kiên cường đấu tranh. Theo các chuyên gia, quân đội Kiev có thể duy trì được cục diện như hiện nay, ngoài nhờ chiến thuật quân sự đúng đắn, còn có sự hỗ trợ binh khí từ các đồng minh phương Tây. Vậy thì những vũ khí hiện đại nào đã giúp Ukraine lật ngược thế cờ những tháng cuối năm 2022? Hãy cùng với chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây. Đầu tiên là tên lửa đất đối không Javelin. Quân đội Ukraine đã dùng vũ khí này để đẩy lùi những đợt tấn công lực lượng Nga vào thủ đô Kiev ngay từ những ngày đầu xảy ra chiến sự. Javelin là tên lửa chống tăng được vác trên vai của binh sĩ và có thể triển khai theo từng cá nhân. Theo nhà sản xuất vũ khí Lockheed Martin của Mỹ, tên lửa Javelin dễ sử dụng và có thể song hành cùng hệ thống Raytheon. Javelin được gọi là vũ khí bắn và quên vì nó có cơ chế dẫn đường không cần can thiệp thêm từ bên ngoài sau khi đã khai hỏa và có thể đánh trúng mục tiêu chính xác. Nhờ đó, Javelin đã đóng vai trò vô cùng quan trọng vào những tháng đầu của cuộc chiến. Một tên lửa Javelin có thể được phóng ra từ bất cứ đâu, ví dụ như tòa nhà hay sau một cái cây với tốc độ nhanh chóng. Khi Tổng thống Joe Biden đến thăm một nhà máy sản xuất Javelin ở bang Alabama, ông nói vũ khí này đã tạo ra sự thay đổi rất lớn cho Ukraine với sức mạnh khủng khiếp giúp quân đội Kiev tăng cao khả năng phòng vệ. Tiếp theo là hệ thống pháo phản lực cơ động cao HIMARS do tập đoàn Lockheed Martin sản xuất. Theo lục quân Hoa Kỳ, đây là thứ vũ khí có thể hoạt động ở mọi điều kiện thời tiết hay bất kể thời điểm nào trong ngày. HIMARS có thể gây sát thương rất lớn, độ chính xác cao và dễ vận hành. HIMARS giống như một phương tiện có tải trọng 5 tấn, có thể bắn ra 6 quả đạn pháo cùng một lúc. Đồng thời các đầu đạn của HIMARS có thể chuyển quỹ đạo để tránh bị đánh chặn. HIMARS có tầm bắn từ 70 đến 80 km. Hệ thống định vị có thể giúp cho các binh sĩ Ukraine bắn mục tiêu một cách chính xác. Tháng 7 năm ngoái, phóng viên Roman Shapakov, người Nga, cho biết ông đã chứng kiến một cuộc tấn công của lực lượng Ukraine vào căn cứ của quân đội Moscow ở sân bay Kherson. Ông nói, tôi bị sốc khi nhìn thấy 5 đến 6 quả pháo được bắn ra từ hệ thống HIMARS. Cuối cùng là máy bay không người lái Bayraktar TB2. UAV này do Thổ Nhĩ Kỳ tạo ra và trở thành máy bay không người lái phổ biến nhất thế giới từ khi nó được sử dụng hiệu quả ở chiến trường Ukraine. UAV Bayraktar đã tiêu diệt nhiều thiết bị, hệ thống pháo, tuyến tiếp tế của Nga bằng các loại bom nổ, tên lửa và pháo tự hành laser.
Các video ghi lại cảnh TB2 bắn phá các cơ sở của quân đội đã trở nên phổ biến trên các nền tảng mạng xã hội trong năm qua. Hội đồng Đại Tây Dương cho biết Bayraktar TB2 không phải là vũ khí thần kỳ, nhưng nó đủ tốt để sử dụng trên chiến trường. Chủ tịch Ủy ban Đối ngoại Hạ viện Mỹ Michelle McCaul vào cùng ngày cho biết Washington có thể cung cấp thêm các hệ thống vũ khí tiên tiến cho Ukraine, không loại trừ máy bay chiến đấu và tên lửa tầm xa. Trao đổi với ABC News hôm 26 tháng 2, ông McCaul, thành viên Đảng Cộng hòa đại diện bang Texas cho biết, nếu nhận được sự đồng thuận từ Tổng thống Joe Biden, Quốc hội sẵn sàng đẩy nhanh quá trình thông qua viện trợ vũ khí tối tân cho Ukraine. Chắc chắn rằng chúng tôi sẽ ưu tiên việc đó, vị chính trị gia nhấn mạnh. Theo ông McCaul, Ukraine sẽ nhận được đủ số vũ khí để có thể giành chiến thắng trước Nga với sự ủng hộ của cả lưỡng đảng Mỹ. Trước đó, Politico đưa tin rằng Mỹ không có kế hoạch cung cấp thêm các vũ khí tấn công như hệ thống tên lửa chiến thuật tầm xa và máy bay chiến đấu cho Ukraine, bởi chính quyền ông Biden cho rằng hiện Kiev đang vẫn tăng cường năng lực phòng thủ, cũng như lo ngại quốc gia đồng minh Đông Âu có thể thực hiện cuộc tấn công vào sâu bên trong lãnh thổ Nga. Trong bối cảnh phương Tây tăng cường cung cấp vũ khí cho Ukraine, cựu Tổng thống Nga Dmitry Medvedev mới đây khẳng định rằng động thái này sẽ gây ra những rủi ro liên quan đến thảm họa hạt nhân toàn cầu. Đồng thời, ông Medvedev cũng nhắc lại cảnh báo chiến tranh hạt nhân ở Ukraine. Theo Reuters, cảnh báo về ngày tận thế của ông Medvedev giống như lời khẳng định quyết tâm giành chiến thắng của Nga, giữa lúc các đồng minh phương Tây và Kiev tuyên bố sẽ đánh bại quân đội Moscow khi cuộc chiến bước sang năm thứ hai. Phát biểu của ông Medvedev được đưa ra sau khi Tổng thống Vladimir Putin gửi lời cảnh báo về vũ khí hạt nhân vào tuần trước. Ông Putin cho rằng hoạt động quân sự của Nga ở Ukraine là trận chiến sống còn của đất nước và người dân Liên bang Nga. Ông Medvedev nói thêm, tất nhiên họ sẽ tiếp tục bơm vũ khí cho Ukraine và điều này đang ngăn chặn mọi khả năng mở ra đàm phán hòa bình. Phương Tây vẫn hành động như thế và không quan tâm là điều đó sẽ dẫn đến thất bại toàn tập. Nhiều người mất mạng, sụp đổ và tận thế. Cuộc sống trước đây sẽ không còn khi chỉ có đống đổ nát và tia bức xạ. Trong khi đó, ở một diễn biến đáng chú ý khác, theo hãng tin Newsweek, lực lượng Nga đang chiến đấu ở Ukraine cho biết trong một video mới đây rằng họ đang bị dồn vào các cuộc tàn sát khi không được hỗ trợ và chuẩn bị lúc tham chiến. Theo cơ quan điều tra độc lập của Nga Zoisai, các binh sĩ được huy động từ vùng Ikos thuộc Serbia cho biết họ đã được gửi đến trận chiến và không được hỗ trợ gì, kể cả vũ khí, đạn dược và thông tin tình báo. Trong khi đó, Viện Nghiên cứu Chiến tranh ISW có trụ sở tại Washington cho rằng Tổng thống Nga Vladimir Putin đã chỉ hoãn kế hoạch huy động dù quân đội đã cạn kiệt. Nhóm chuyên gia cố vấn của ISW cho biết ông Putin rõ ràng đã do dự trong việc thông báo huy động lần 2 và có khả năng sẽ huy động thầm lặng. Theo The Insight, những người lính ở vùng Ikos cho biết họ được cử đi tham chiến mà không được chuẩn bị gì. Avdiivka đã trở thành tâm điểm của các hoạt động tấn công của Nga trong những tuần gần đây và Bộ Tổng tham mưu Ukraine hôm 26 tháng 2 báo cáo rằng lực lượng vũ trang của nước này đã đẩy lùi các cuộc tấn công vào thành phố trong 24 giờ qua. Các máy bay chiến đấu được lệnh xông vào thành phố Avdiivka của Donetsk. Một người lính Nga cho biết trong video, máy bay chiến đấu của Nga ở Donbass đã được cử đến để xông vào thành phố Avdiivka nhưng không được hỗ trợ và chuẩn bị gì. Hiện Bộ Quốc phòng Nga chưa phản hồi về thông tin trên. Giữa lúc chiến sự đang căng thẳng, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky vào hôm 26 tháng 2 đã bất ngờ quyết định sa thải một chỉ huy quân sự cấp cao tham gia lãnh đạo cuộc chiến chống lại quân đội Nga ở miền Đông, nhưng không đưa ra lý do sa thải vị chỉ huy này. Theo sắc lệnh mới đây, ông Zelensky tuyên bố cách chức tư cách chỉ huy lực lượng chung của Ukraine là ông Eduard Moskalyov, lực lượng đang tham gia vào trận chiến ở vùng Donbass. Trước đó, trong bài phát biểu đánh dấu một năm xung đột, ông Zelensky đã đề cập đến ông Moskalyov là một trong những chỉ huy quân sự của Ukraine. Ông Moskalyov đã đảm nhận chức vụ này từ tháng 3 năm 2022 sau khi Nga phát động chiến dịch quân sự Ukraine. Tài khoản Facebook và Twitter của lực lượng chung Ukraine đều không đề cập đến việc sa thải. Hiện lực lượng Nga đang nỗ lực phối hợp để giành quyền kiểm soát khu vực miền đông Ukraine, và ông Zelensky đang trong những tuần gần đây đã mô tả tình hình ở miền Đông là khó khăn và đau đớn. Các đơn vị thân Moscow đang tập trung mọi nỗ lực vào thành phố Bakhmut, tiến hành các cuộc tấn công liên tục, bất chấp thương vong nặng nề như các quan chức Ukraine và phương Tây đã nói. Bộ Tổng tham mưu lực lượng vũ trang Ukraine vào hôm 26 tháng 2 cho biết, lực lượng Nga đã thực hiện một số cuộc tấn công bất thành ở khu vực Bakhmut. Cùng ngày, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cũng có bài phát biểu đánh dấu 9 năm Nga tuyên bố sáp nhập bán đảo Crimea. Trong đó, thì nhà lãnh đạo tuyên bố rằng bằng việc giành lại bán đảo Crimea, chúng tôi sẽ khôi phục toàn vẹn lãnh thổ đất nước.
Ông Zelensky đồng thời nhấn mạnh đó là vùng lãnh thổ thuộc về chúng tôi, là một phần trong lịch sử của đất nước chúng tôi. Chúng tôi sẽ đưa quốc kỳ Ukraine trở lại mọi ngóc ngách con hẻm của Ukraine. Nga tuyên bố sáp nhập bán đảo Crimea vào năm 2014 sau một cuộc trưng cầu dân Ý. Các nhà chức trách hàng đầu của Ukraine thời gian qua liên tục nhắc đến việc giành lại toàn bộ các vùng lãnh thổ đã mất, kể cả bán đảo Crimea. Trong cuộc họp báo nhân ngày xung đột tròn một năm 24 tháng 2, Tổng thống Zelensky tuyên bố Ukraine đang chuẩn bị một cuộc tấn công vào Crimea. Hiện Nga chưa phản hồi về phát biểu của nhà lãnh đạo Ukraine. Trước đó, Moscow từng nhiều lần cảnh báo Kiev về toan tính tấn công bán đảo Crimea. Đầu tháng 2, cựu Tổng thống Nga Dmitry Medvedev, hiện là Phó Chủ tịch Hội đồng Bảo an, nói rằng bất kỳ cuộc tấn công nào nhằm vào Crimea đều được coi là một cuộc tấn công trực tiếp vào nước Nga và không thể tránh khỏi đòn đáp trả mạnh mẽ với bất kỳ loại vũ khí nào. Một số thông tin đáng chú ý khác về xung đột Nga-Ukraine. Hãng thông tấn TASS trong ngày 27 tháng 2 đã dẫn lời đại sứ Nga tại Đức, ông Sergei Nechayev cho biết sẽ thật ngây thơ khi nghĩ rằng hệ thống an ninh bền vững ở châu Âu sẽ vẫn tồn tại mà không có Nga. Trong cuộc phỏng vấn mới đây, ông Nechayev nói, như Tổng thống Nga Vladimir Putin đã lưu ý trong bài phát biểu trước quốc dân, chúng tôi sẽ kiên quyết bảo vệ quan điểm của mình là không nên gây áp lực lên các quốc gia văn minh cũng như tất cả các quốc gia khác trong thế giới ngày nay. Một mối quan hệ đối tác công bằng, không độc quyền là điều vô cùng cần thiết. Ông nhấn mạnh rằng sự khủng hoảng trong quan hệ Nga và Đức hiện nay là chưa từng có trong lịch sử sau chiến tranh. Ông nói thêm, thật đáng tiếc, ngày hôm nay chúng tôi vẫn chưa thấy Berlin sẵn sàng khôi phục quan hệ song phương hay tính đến lợi ích và các mối quan tâm pháp lý của chúng tôi. Sớm hay muộn, các chính trị gia Đức sẽ hiểu gây áp lực với Nga là vô ích và không có giải pháp thay thế nào ngoài mối quan hệ láng giềng tốt đẹp vì lợi ích hòa bình và ổn định của châu Âu. Ông khẳng định, Berlin đã phá hủy và làm ngưng trệ hầu hết các hình thức hợp tác song phương và trên thực tế đã từ chối các cuộc tiếp xúc với các quan chức Nga. Việc khôi phục quan hệ liên lạc như trước đây là rất khó xảy ra. Ông cho biết thêm, các lực lượng chính trị ở Đức gần đây đã gia tăng nhiều hoạt động ủng hộ giải quyết xung đột Ukraine trong hòa bình và chống lại việc cung cấp vũ khí cho Kiev. Xu hướng như vậy chứng tỏ rằng không phải người Đức nào cũng ủng hộ giải pháp quân sự cho cuộc xung đột này. Cùng ngày, người phát ngôn của chính phủ Đức đã bác bỏ thông tin gần đây cho rằng nước này cùng với Pháp và Anh đã đưa ra đề xuất về một hiệp ước phòng thủ giữa NATO và Ukraine để đổi lấy việc nối lại đàm phán với Nga. Theo vị chính trị gia, các cuộc thảo luận liên quan đến khả năng NATO đảm bảo an ninh cho Ukraine không có bất kỳ tiến triển nào trong nhiều tháng qua. Vấn đề này cũng không được nêu trong cuộc gặp trực tiếp gần đây tại Paris của Thủ tướng Đức Olaf Scholz và Tổng thống Pháp Emmanuel Macron với nhà lãnh đạo Ukraine Zelensky. Bình luận trên được đưa ra sau bài báo của Wall Street Journal gần đây cho biết một số cường quốc trong NATO ở châu Âu đang xúc tiến một hiệp ước phòng thủ với Ukraine. Một sáng kiến được kỳ vọng là mở đường cho tiến trình hòa đàm giữa Nga và Ukraine trong năm nay. Hiện Kiev và Moscow chưa có phản ứng về thông tin trên. Giữa bối cảnh có nhiều thông tin cho rằng Moldova đang tích cực trong nỗ lực gia nhập NATO, mới đây người phát ngôn của Quốc hội nước này, ông Igor Grosu cho biết, trở thành thành viên NATO hiện không phải là ưu tiên của họ. Phát biểu trên sóng truyền hình vào cuối tuần qua, ông Grosu nói nếu nghiêm túc nói về việc liệu chúng tôi có đang thảo luận về tư cách thành viên NATO của Moldova hay không, thì tôi có thể chắc chắn rằng không có một cuộc thảo luận nào như vậy. Vị chính trị gia nói thêm, Moldova sẽ giữ lập trường trung lập, nhưng họ cần chú ý nhiều hơn vấn đề an ninh do cuộc xung đột ở quốc gia láng giềng Ukraine vẫn đang tiếp diễn. Cụ thể là trong việc bảo vệ không phận đất nước. Bình luận trên dường như đối lập với phát biểu được Tổng thống Maia Sandu của Moldova đưa ra trong cuộc phỏng vấn với Politico vào tháng trước. Nữ lãnh đạo khi đó nói rằng Moldova đang thảo luận nghiêm túc về khả năng tự vệ của mình và họ có nên là một phần của một liên minh lớn hơn như NATO hay không. Cũng trong cuối tuần trước, một cuộc biểu tình đã nổ ra ở thủ đô Chisinau của Moldova để phản đối những luận điệu ngày càng hiếu chiến của chính quyền Tổng thống Moldova, điều mà những người biểu tình cho rằng có thể kéo đất nước vào cuộc xung đột ở Ukraine. Moldova, quốc gia có 2,6 triệu dân, nằm giữa Ukraine và Romania, gần đây đã trở thành tâm điểm trong các cuộc thảo luận của cộng đồng quốc tế. Đầu tháng này, Tổng thống Moldova bà Sandu đã cáo buộc Moscow đang âm mưu thực hiện cuộc đảo chính ở nước này, trong khi Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov từng báo cáo Moldova có thể trở thành Ukraine thứ hai, đi theo con đường chống Moscow. Vừa qua, Nga, Ukraine và phương Tây đã bị cuốn vào cuộc đấu tố mới liên quan đến vùng ly khai Transnistria ở Moldova. Trong khi đó, thủ đô Paris và nhiều địa điểm khác trên khắp nước Pháp vào cuối tuần qua đã chứng kiến hàng loạt cuộc biểu tình chống NATO và phản đối chính phủ tiếp tục ủng hộ Kiev. Ghi nhận tại Paris,
Đám đông mang theo biểu ngữ lớn có nội dung "Vì hòa bình", tuần hành qua các con phố của thủ đô. Họ kêu gọi chính phủ rút khỏi Liên minh châu Âu EU và cả khối quân sự NATO do Mỹ dẫn đầu, cũng như ngưng cung cấp vũ khí cho Ukraine. Đây là tuần thứ 2 liên tiếp cuộc biểu tình quy mô lớn chống NATO diễn ra ở Pháp. Sự kiện được tổ chức bởi Đảng Cánh hữu, những người yêu nước do ông Florian Philippot lãnh đạo. Phát biểu trước những người biểu tình tại Paris, ông Philippot cho biết cuộc tuần hành vì hòa bình của quốc gia vào cuối tuần này đã thu hút nhiều người tham gia hơn so với tuần trước, ước tính khoảng 10.000 người đã xuất hiện trong cuộc biểu tình tại Paris. Trong khi những cuộc biểu tình tương tự khác cũng được tổ chức tại 30 địa điểm trên khắp nước Pháp. Pháp là một trong những quốc gia đi đầu trong việc ủng hộ Ukraine sau khi xung đột nổ ra vào cuối tháng 2 năm ngoái. Tổng thống Pháp Emmanuel Macron nhiều lần kêu gọi một giải pháp ngoại giao cho các hành động thù địch. Tuy nhiên, nước này đồng thời cũng tích cực cung cấp vũ khí tiên tiến cho Ukraine, trong đó có xe bọc thép và pháo tự hành. Thưa quý vị, kể từ ngày hôm nay 27 tháng 2, ngân hàng trực tuyến Tinkoff do TCS Group Holding của Nga điều hành sẽ tạm ngừng giao dịch bằng đồng euro. Động thái diễn ra sau khi Liên minh châu Âu EU gia tăng các biện pháp trừng phạt nhằm vào Nga. Tuyên bố của Tinkoff hôm 26 tháng 2 nêu rõ các giao dịch bằng đồng euro sẽ bị đình chỉ từ ngày 27 tháng 2, nhưng khách hàng vẫn có thể rút tiền bằng đồng euro. Các giao dịch bằng những loại tiền tệ khác cũng không bị ảnh hưởng. Ngân hàng đồng thời cho biết họ đã có những chuẩn bị để đối phó với lệnh trừng phạt, trong đó bao gồm giải pháp chuyển tài sản sang một công ty khác không nằm trong danh sách đen. Ngân hàng Tinkoff được thành lập bởi doanh nhân Oleg Tinkoff, người từng thẳng thừng chỉ trích Tổng thống Vladimir Putin và chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga ở Ukraine. Tháng 11 năm ngoái, Tinkoff cho biết ông Tinkoff đã từ bỏ quốc tịch Nga. Trước đó, vào tháng 4, ngân hàng này đã buộc phải bán 35% cổ phần trong công ty chủ quản TCS cho ông trùm kim loại Nga Vladimir Potanin sau khi có một loạt hành động phản đối xung đột ở Ukraine. Cùng chuyển qua các diễn biến nổi bật khác trên thế giới trong ngày qua, Chủ tịch Ủy ban Quốc gia Đảng Cộng hòa bà Ronald McDaniel hôm 26 tháng 2 đã cho biết rằng Đảng Cộng hòa có kế hoạch yêu cầu các ứng cử viên Tổng thống năm 2024 cam kết ủng hộ ứng cử viên cuối cùng. Ý tưởng này cho đến nay vẫn chưa được cựu Tổng thống Donald Trump chấp nhận. Bà McDaniel cho biết các ứng cử viên không ký cam kết này sẽ không được phép tham gia các cuộc tranh luận do Đảng bảo trợ tại các cuộc tranh cử Tổng thống giữa các bang. Ông Trump, cựu Tổng thống Mỹ vẫn đang rất nổi tiếng trong Đảng Cộng hòa, đã phải đối mặt với những thách thức tiếp theo trong cuộc đua vào Nhà Trắng. Cho đến nay, ông vẫn từ chối cam kết ủng hộ ứng cử viên cuối cùng của Đảng Cộng hòa. Trong cuộc phỏng vấn vào đầu tháng này, ông Trump nói, điều đó còn tùy thuộc vào người được đề cử là ai. Bà McDaniel cho biết bà tin rằng tất cả các ứng cử viên, bao gồm cả ông Trump, sẽ ký cam kết và đó sẽ là một động thái quan trọng giúp hàn gắn sự chia rẽ trong đảng. Bà McDaniel nói, chúng tôi muốn nói rằng ứng cử viên sẽ không được tham gia tranh luận nếu không thực hiện cam kết này. Và tôi nghĩ những người trong đảng của chúng ta cũng muốn thấy điều đó. Mọi người đều muốn đoàn kết với nhau và không đấu đá nội bộ. Ông Trump vẫn chưa phản ứng về những bình luận của bà McDaniel, nhưng người phát ngôn thuộc chiến dịch tranh cử của ông đã nói rằng Tổng thống Trump sẽ ủng hộ ứng cử viên của Đảng Cộng hòa, vì người đó chính là ông ấy. Đài truyền hình nhà nước của Triều Tiên KRT đưa tin, mới đây nhà lãnh đạo nước này ông Kim Jong-un đã bắt đầu cuộc họp cùng các quan chức của Đảng Lao động Triều Tiên WPK để thảo luận về việc cải thiện nền kinh tế và ngành nông nghiệp của đất nước trong bối cảnh tình trạng thiếu hụt lương thực và khủng hoảng nhân đạo đang ngày càng gia tăng. Các chuyên gia quốc tế cho biết tình trạng mất an ninh lương thực đã trở nên tồi tệ hơn ở quốc gia này, ảnh hưởng từ lệnh phong tỏa do COVID-19 cũng như các lệnh trừng phạt quốc tế nghiêm ngặt đối với chương trình vũ khí hạt nhân và tên lửa đạn đạo của Triều Tiên. Cuộc họp của Đảng Lao động diễn ra vào hôm 26 tháng 2 đã thông qua các mục trong chương trình nghị sự lần này. Hàn Quốc cho biết tình hình lương thực của Triều Tiên dường như đã xấu đi trong tháng này. Trong khi đó, tổ chức 38 No có trụ sở tại Mỹ, chuyên giám sát Triều Tiên cho biết vào tháng trước rằng mức lương thực có sẵn có thể đã giảm xuống dưới mức nhu cầu của con người, giữa lúc tình trạng mất an ninh lương thực đang ở mức tồi tệ nhất kể từ nạn đói trong những năm 1990. Trong bài thánh lễ hôm Chủ nhật 26 tháng 2 vừa qua, Đức Giáo hoàng Francis, người đi đầu trong nỗ lực đấu tranh vì quyền của người di cư, đã dành những lời cầu nguyện cho các nạn nhân trong thảm kịch chìm thuyền chở người di cư vừa xảy ra ở miền Nam Italy. Trước hàng nghìn người tại quảng trường Thánh Peter của Vatican, Đức Giáo hoàng nói, ta đau buồn khi hay tin về vụ đắm thuyền di cư ngoài khơi bờ biển tỉnh Calabria. Đã có 58 thi thể được tìm thấy, nhiều trong số đó là trẻ em.
ta cầu nguyện cho từng người đã thiệt mạng, cho những người còn mất tích và cả những người may mắn sống sót. Theo lực lượng bảo vệ bờ biển Italy, chiếc thuyền chở khoảng 150 người di cư đã bị đắm trong vùng biển động gần Steccato di Cocho, một khu nghỉ mát bên bờ biển phía đông tỉnh Calabria vào rạng sáng ngày 26 tháng 2. Hơn 80 người sống sót, trong đó 20 trường hợp phải nhập viện. Cảnh sát đã bắt giữ một đối tượng với cáo buộc vận chuyển người di cư trái phép. Hiện công tác tìm kiếm những người mất tích vẫn đang được gấp rút tiến hành. Italy từ lâu đã trở thành một trong những điểm dừng chân chính trong chuyến hành trình đến châu Âu của những người di cư. Tuyến đường băng qua Địa Trung Hải này được đánh giá là nguy hiểm bậc nhất thế giới. Theo báo cáo của Tổ chức Di cư Quốc tế, kể từ năm 2014, hơn 20.300 người đã chết hoặc mất tích khi cố vượt Địa Trung Hải. Tại công viên nghệ thuật ngoài trời thủ đô Moscow vào cùng ngày, người dân Nga đã tổ chức lễ hội dân gian thường niên Maslenitsa, đốt một đài lửa cao ngút trời để đánh dấu sự kết thúc của mùa đông lạnh giá. Maslenitsa là cách người dân Nga tạm biệt mùa đông lạnh giá và chào đón mùa xuân ấm áp, mang đến khởi đầu mới với nhiều hy vọng. Một cột lửa ngút trời được đặt giữa khuôn viên rộng lớn, bao phủ bởi lớp tuyết trắng. Người dân sẽ đến đốt những lá thư, trang nhật ký hoặc đồ vật lưu lại những suy nghĩ trăn trở và hoài niệm của họ trong năm cũ 2022. Hôm nay tôi muốn đốt những món đồ dùng cũ kỹ, những thứ tôi cảm thấy không vui khi nhìn thấy chúng và cảm thấy không còn cần thiết nữa. Những thứ tôi đem đến phần lớn đều liên quan đến ngày 24 tháng 2 năm ngoái. Maslenitsa là lễ hội truyền thống của tín đồ Chính thống giáo, diễn ra vào tuần cuối cùng trước mùa chay. Sự kiện còn được biết đến với nhiều tên gọi như tuần lễ bánh kếp hoặc tuần lễ bơ. Lễ hội hóa tro Maslenitsa được tổ chức ở các quốc gia theo Chính thống giáo như Nga, Belarus và Ukraine. Thưa quý vị, theo Reuters, chính phủ Trung Quốc đang nỗ lực bảo tồn thành phố cổ Yongtai ở tỉnh Cam Túc, phía Tây Bắc Trung Quốc. Thành phố này được xây dựng từ đầu thế kỷ thứ 17 và từng là pháo đài của quân đội thời đó. Được bao xung quanh bởi những bức tường cao đến 12 mét và dài 1,7 km, thành phố Yongtai trông giống như một chú rùa khi nhìn từ trên cao. Do đó, Yongtai cũng được mệnh danh là thành phố rùa. Tôi dẫn các du khách tham quan Yongtai được gần 23 năm rồi. Tôi có trách nhiệm phải bảo tồn nơi này. Vì thiếu ý thức bảo vệ di sản, nhiều người đã đến đây xây nhà. Các con đường đã có sự thay đổi từ 2 năm trước, nhưng năm ngoái thành phố đã được khôi phục lại. Năm 2006, thành phố cổ Yongtai được cho vào danh sách những khu bảo tồn văn hóa cấp quốc gia của Trung Quốc. Trong khi đó, Reuters dẫn báo cáo của Trung tâm Nghiên cứu Động vật ở tỉnh Thiểm Tây Trung Quốc cho biết tỷ lệ sinh của loài gấu trúc khổng lồ tần lĩnh theo phương pháp thụ tinh nhân tạo đã đạt đỉnh trong năm 2022, một tín hiệu tích cực cho nỗ lực phát triển nguồn gen và duy trì số lượng loài động vật đặc hữu này. Trung tâm Nghiên cứu gấu trúc khổng lồ ở tỉnh Thiểm Tây Trung Quốc vừa giới thiệu thêm 6 cá thể gấu trúc khổng lồ con khỏe mạnh, được tạo ra từ phương pháp thụ tinh nhân tạo và chào đời ngay tại cơ sở hồi đầu năm ngoái. Trong đó có 2 cặp sinh đôi. Đây là số lượng gấu trúc khổng lồ sơ sinh trong một năm lớn nhất kể từ khi trung tâm thành lập năm 2003. Tính đến năm 2022, tổng số gấu trúc khổng lồ được tạo ra bằng phương pháp thụ tinh nhân tạo đã lên đến 42 cá thể. Theo trung tâm, tỷ lệ sinh cao do công nghệ tiên tiến liên tục được áp dụng, trong đó có việc xét nghiệm hormone sinh sản, thụ tinh nhân tạo và nuôi dưỡng bào thai, qua đó nâng tỷ lệ mang thai và sinh nở thành công của gấu mẹ tại trung tâm lên đến 67%. Gấu trúc khổng lồ tần lĩnh thuộc phân loài gấu trúc khổng lồ được lập danh sách vào năm 2005. Chúng có hộp sọ nhỏ và tròn, mõm ngắn, ít lông hơn so với loài gấu trúc tứ xuyên thường được nhìn thấy. Số lượng gấu trúc khổng lồ tần lĩnh ngoài tự nhiên đã tăng từ 109 con những năm 1980 lên 345 con vào năm 2015. Đến với những chuyển động thể thao quốc tế, thưa quý vị, tay vợt Novak Djokovic mới đây đã thiết lập một cột mốc đáng nhớ trong sự nghiệp lẫy lừng của mình khi chính thức vượt qua huyền thoại người Đức Steffi Graf để trở thành tay vợt có số tuần giữ ngôi vị số 1 thế giới nhiều nhất trong lịch sử quần vợt nhà nghề. Khi bảng xếp hạng đơn nam thế giới ATP cập nhật vào đầu tuần này, Novak Djokovic tiếp tục giữ ngôi vị số 1 với 7.070 điểm, nhiều hơn gần 600 điểm so với người xếp nhì là Carlos Alcaraz. Tay vợt người Serbia hiện đã có 378 tuần giữ vị trí dẫn đầu, chính thức vượt qua kỷ lục 377 tuần mà huyền thoại người Đức Steffi Graf từng thiết lập trong khoảng thời gian bà thống trị quần vợt nữ thế giới, thập niên 80-90 thế kỷ trước.
Djokovic lần đầu tiên đạt vị trí số 1 thế giới năm 2011 sau khi anh giành chức vô địch Wimbledon. Việc không tham dự 2 kỳ Grand Slam ở Úc và Mỹ cùng với giải Wimbledon không tính điểm trên bảng xếp hạng ATP Tour khiến Nole để mất ngôi số 1 thế giới mùa trước vào tay các đối thủ trẻ là Medvedev và Alcaraz. Nhưng huyền thoại người Serbia đang trở lại mạnh mẽ kể từ danh hiệu ATP Finals cuối năm ngoái. Anh lấy lại ngôi số 1 thế giới sau khi đăng quang ở Úc mở rộng đầu năm nay, đồng thời cân bằng kỷ lục giành 22 Grand Slam với Rafael Nadal. Cuối chương trình mời quý vị cùng gặp gỡ cụ bà Judaida Al-Adab ở Ai Cập với câu chuyện truyền cảm hứng về nghị lực và quyết tâm theo đuổi việc học. Ở tuổi 87 thì thay vì hưởng phước an nhàn bên cháu con, bà ngày ngày cắp sách đến trường, tập làm quen lại với những con chữ để hoàn thành tâm nguyện được đi học từng dang dở khi còn trẻ. Trong một lớp tiểu học của ngôi trường nhỏ ở thành phố Menafia, Ai Cập, cụ bà Jubaida Al-Adab, 87 tuổi, cặm cụi trên bàn học, tập viết và đánh vần từng con chữ. Từ nhỏ, cụ đã muốn được đi học, nhưng người cha bảo thủ đã không cho bà cơ hội đó. Cho đến khi là một thiếu nữ, bà vẫn không được hưởng nền giáo dục như những người anh trai. Khi tôi nhận thấy cơ hội, tôi đã lập tức ghi danh vào lớp học. Cô giáo đề nghị đến nhà dạy tôi, nhưng tôi nói rằng mình muốn đến trường và tận hưởng cảm giác được đi học. Tôi đã làm hết sức mình, dù có hơi muộn, nhưng để được hưởng nền giáo dục và không bị lệ thuộc vào người khác. Cụ bà Abd El-Adab là mẹ của 8 người con và bà của 13 đứa cháu. Bà khẳng định, các con và cháu gái của bà phải được theo đuổi con đường học vấn như chúng mong muốn. Để đảm bảo việc học của các con, bà đã chọn nghề buôn bán trên con phố trước cổng trường. Cuộc gặp gỡ với cụ bà 87 tuổi người Ai Cập Jubaida Al-Adab nỗ lực theo đuổi con đường học vấn vừa rồi đã khép lại chương trình Thế giới hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào và hẹn gặp lại.